nay vui quá. Cả gia đình mình ăn cơm chung nè, có cả ba lẫn mẹ. Ủa, hai người đang làm gì ạ? Em thích nhất là bộ râu của ổng á, nhìn men lì dễ sợ. Khoan, tao nói cho mày nghe, con nhỏ nó lừa mày đó. Bầu trời cao hoa cùng áng mây, ở lại bên anh chỉ mỗi em.